anh rời. Ngay nơi đây con hát cùng mẹ yêu. Thương con từ trong bụng mẹ rồi cho tới khi ra ngoài rồi, mình muốn con mình thành tài thành danh sao đó, trong lời bài hát đó rất là giống, cho nên chị cố gắng học. Cũng hơi khó đối với một cái người mà chưa bao giờ bước lên sân khấu lớn hoặc là chưa bao giờ diễn xuất. Là nếu mà mình tập trung mà nhớ lời thì sợ quên nhịp, mà tập trung nhớ nhịp sợ quên lời, còn tập trung diễn thì lại sợ mấy kia coi như phải tập trung tất cả, cho nên là cái lo là vậy thôi. Khẽ ngắt nụ hồng, cười lên mái tóc xanh mẹ yêu, tóc rối một đời vì năm tháng chờ che đàn con. Khi thơ ấu con nào đâu có biết mẹ lặng lẽ trong ngàn nỗi muộn phiền, dù bao gió mưa tình mẹ vẫn thiết tha êm đềm. Mẹ là những tiếng những ánh nắng lấp lánh đưa con đi trên đường quê. À du hời, ơi hời du. Mẹ thương con có hay chăng, thương từ khi thai nghén trong lòng. Mây sớm chiều mưa dòng chín tháng chín năm gian khó tình cuốn cùng. À du hời, ơi hời du. Đón xem tập thứ hai của Hát cùng mẹ yêu, Trao yêu thương được phát sóng lúc 20:30 thứ ba ngày 10/1/2017 trên kênh HTV7. Hát cùng mẹ yêu 2017, gắn kết yêu thương.